Con đã bước qua nhiều mùa mưa bão và lòng con chất đầy những điều con chưa thể gọi tên bằng lời. Ta thấy điều đó, ta nghe điều đó. Ta vẫn đang ở đây, bên cạnh con, dù con không luôn cảm nhận được sự hiện diện của ta. Có những điều chỉ có sự yên lặng mới bày tỏ. Có những nỗi đau chỉ có tình yêu từ ta mới chữa lành được. Con không cần cố gắng thêm để được ta yêu. Tình yêu của ta dành cho con không đến từ việc con hoàn hảo. Điều đầu tiên ta muốn con làm là ngồi yên trước mặt ta, lắng nghe, không cố nói, không cần chứng minh, chỉ cần hiện diện. Tâm hồn con đã mệt vì chạy, mệt vì chống chọi, mệt vì luôn cố gắng trở nên đủ tốt cho tất cả mọi người. Nhưng ta không yêu con vì con đủ tốt. Ta yêu con vì ta là đấng trung tín và vì con là đứa con yêu dấu của ta. Hãy để tĩnh lặng thấm vào tâm hồn con. Đó là cách đầu tiên ta chữa lành, không phải bằng phép lạ mà bằng sự hiện diện. Con tưởng nghĩ rằng chỉ những điều phi thường mới có thể cứu con, nhưng ta lại đến bằng sự bình thường, bằng hơi thở, bằng lời thì thầm. Chính trong sự tĩnh lặng con sẽ nghe rõ lời ta, và chính trong lời ta con sẽ tìm lại điều con tưởng đã đánh mất từ lâu. Khi con yên lặng, ta sẽ nói. Khi con ngừng gồng lên, ta sẽ đỡ lấy. Khi con ngồi lại, ta sẽ chạm đến tận sâu linh hồn con. Không cần làm gì thêm lúc này, không cần phải xứng đáng. Chỉ cần để lòng con yên, để ta thì thầm sự sống vào tim con. Đó là cách đầu tiên, đơn giản nhưng đầy quyền năng. Nghe lời ta trong tĩnh lặng, con sẽ bắt đầu thấy bình an đổ xuống. Ta yêu con bằng tình yêu không điều kiện, không vì con đạt được điều gì, mà vì con là ai trong mắt ta. Khi con ngồi trong sự hiện diện của ta, mọi gánh nặng trong lòng con sẽ dần rơi xuống, từng lớp một. Ta không hứa cuộc sống sẽ dễ dàng, nhưng ta hứa trong mọi điều con trải qua, ta sẽ không bỏ con. Bình an của ta không đến từ thế gian, nên thế gian không thể cướp đi. Nó vẫn sẽ còn khi con quay về lắng nghe ta. Con thường tự hỏi mình có đáng được yêu không, có đủ tốt không, có đủ mạnh để được ta đoái hoài đến hay không. Nhưng ta nói rõ điều này, con yêu dấu, tình yêu của ta không đến sau điều kiện, không đặt trên nỗ lực hay công trạng của con. Tình yêu ấy có trước khi con biết cầu nguyện, có từ lúc con chỉ là giọt nước mắt chưa rơi thành tiếng. Có những ngày con chẳng làm gì được cả, ngoài việc thở, ngoài việc tồn tại, nhưng ta vẫn yêu con như lúc con rực rỡ nhất. Con không cần cố gắng để giữ được tình yêu ta. Nó không như thế gian, không mòn đi theo thời gian hay thất bại. Mỗi lần con ngã, ta không rút lui. Ta bước đến gần hơn để nhặt con lên, lau nước mắt và nhắc rằng con vẫn quý giá. Không ai có thể định nghĩa con ngoài ta. Không tổn thương nào có thể làm mờ đi giá trị con trong mắt ta. Ta muốn con nhớ, ngay cả khi mọi người quay lưng, ngay cả khi con thất vọng về chính mình, ta vẫn chọn con. Không vì con mạnh mẽ, không vì con làm đúng mọi điều, mà vì ta thấy phần linh hồn con chưa ai từng thấy. Ta biết con từ khi chưa có hình hài. Ta dõi theo từng bước đi, và ta chưa từng quay mặt đi, ngay cả trong khoảnh khắc tối nhất. Tình yêu ta là điểm tựa, là nơi con có thể quay về bất kỳ lúc nào, với bất kỳ hình dạng nào, và vẫn được chấp nhận. Hôm nay, ta muốn con để tình yêu đó chảy vào lòng con như dòng sông mát, xóa dần đi khô cằn, đắng cay. Tình yêu ta không hỏi con tại sao, không bắt con phải giải thích, chỉ mở rộng vòng tay và nói, chào mừng con trở về. Mỗi lần con nhớ mình được yêu, vết thương sẽ bớt đau hơn, nỗi sợ sẽ nhỏ lại, và lòng con sẽ yên tĩnh thêm một chút. Con không cần xứng đáng để được ta yêu. Chính tình yêu ấy mới khiến con dần trở nên đúng như con được tạo ra để trở thành. Đó là cách chữa lành thứ hai, không đến từ hành động mà đến từ sự thật vĩnh cửu. Con được ta yêu thương hôm qua, hôm nay và mãi mãi. Có những nỗi đau âm thầm trong lòng con đã ở đó quá lâu mà con chẳng dám chạm đến, cũng chẳng biết nói cùng ai. Con sợ bị đánh giá, con sợ bị coi là yếu đuối, con sợ rằng nếu mở lời con sẽ vỡ vụn hoàn toàn. Nhưng hôm nay ta mời con nói ra, không phải với thế gian mà với ta, đấng yêu con trọn vẹn và chẳng hề xét đoán. Khi con giữ mãi điều đau đớn trong lòng,
nó sẽ rỉ máu thành giận dữ, lo âu và sự trống rỗng không thể gọi tên. Ta không muốn con sống với gánh nặng đó nữa. Ta muốn nghe chính con nói: Chúa ơi, con đau. Ta sẽ không quay mặt đi. Ta sẽ không xấu hổ thay con. Ta sẽ ở lại, lắng nghe và lau từng giọt nước mắt đang rơi trong tâm hồn. Lời nói ra trong sự hiện diện của ta, dù chỉ là tiếng thở dài, cũng có thể trở thành khởi đầu cho một hành trình chữa lành. Khi con dám gọi tên nỗi đau, nó bắt đầu mất đi sức mạnh. Khi con dám nói với ta, con sẽ biết mình không cô độc. Ta biết những gì con đã trải qua, nhưng ta muốn nghe từ chính môi con để con có thể buông nó ra khỏi lòng. Hãy để ta trở thành nơi con trút gánh nặng, không cần sợ bị hiểu lầm, không cần gồng lên mạnh mẽ. Chính khi con yếu đuối nhất, ta sẽ mạnh mẽ nhất. Chính khi con mở lòng, sự chữa lành sẽ bắt đầu chảy vào bên trong. Con hãy nói như một đứa trẻ nói với cha, không cần chọn từ ngữ hoa mỹ, chỉ cần chân thật. Ta không đợi con hoàn hảo để lắng nghe. Ta chỉ đợi trái tim con can đảm nói: con cần Ngài. Con càng giữ trong lòng, con càng tổn thương. Nhưng khi con thổ lộ, con bắt đầu buông và ta sẽ đỡ lấy. Cách chữa lành thứ ba không phải giấu đi, mà là dám nói ra trong sự hiện diện đầy tình yêu và an toàn của ta. Ta biết có những điều con không thể chia sẻ bằng lời, vì ngôn từ không đủ, vì ký ức quá đau, hoặc vì con sợ bị hiểu lầm. Nhưng hôm nay ta mời con làm một điều nhỏ. Hãy viết ra. Không cần hay, không cần đúng, chỉ cần thật. Viết như thể chỉ mình con và ta đọc. Viết không để chia sẻ với thế giới, mà để trút hết trong một vùng an toàn linh thiêng. Hãy bắt đầu bằng một câu đơn giản: Chúa ơi, hôm nay lòng con, và để những dòng suy nghĩ tuôn chảy như sông không ngăn đập. Mỗi dòng chữ sẽ mang theo một phần cảm xúc, mỗi trang giấy là nơi con buông điều con không nói thành lời. Viết là cách linh hồn nói chuyện với thiên đàng, và ta đang nghiêng mình lắng nghe từng từ, từng nỗi niềm ẩn kín trong lòng con. Không ai đọc những điều đó, nhưng ta đang đọc. Không ai hiểu, nhưng ta đang hiểu. Không ai phản ứng, nhưng ta đang ôm lấy. Ta đã chứng kiến bao linh hồn được chữa lành chỉ bằng việc dám viết thật, viết ra điều họ từng giấu cả đời. Con có thể giận, con có thể khóc, con có thể hoang mang. Viết ra hết, không sợ, không xấu hổ. Ta vẫn đang lắng nghe. Khi con viết, chính con sẽ bắt đầu hiểu mình rõ hơn. Chính con sẽ thấy gốc rễ của nỗi đau và nơi ta muốn chữa lành. Đó không phải là nhật ký. Đó là đối thoại giữa con và Chúa. Một cuộc trò chuyện âm thầm nhưng đầy quyền năng. Mỗi lần con viết, một lớp gánh nặng sẽ rơi xuống. Một tầng lòng tin mới sẽ được xây lên trong thầm lặng. Đó là cách chữa lành thứ tư, viết ra điều con không dám nói. Và để từng chữ viết trở thành lời cầu nguyện không lời, dâng lên trời cao. Con yêu dấu, có những phép màu không đến với tiếng sét vang trời, mà đến âm thầm như hạt giống nảy mầm dưới lòng đất sâu lặng lẽ. Chỉ vì con chưa thấy gì, không có nghĩa là trời đang im lặng. Thiên đàng vẫn chuyển động, từng giây, từng phút, vì con. Niềm tin không phải là cảm xúc, cũng không phải bằng chứng rõ ràng, mà là sự dũng cảm để tin vào điều chưa nhìn thấy. Phép màu vẫn đang đến, từng chút một. Có thể chưa đúng như cách con mong, nhưng chắc chắn sẽ đúng như cách ta định. Khi con cầu nguyện, ta nghe. Khi con trông đợi, ta chuẩn bị. Khi con mỏi mệt, ta nâng đỡ con trong âm thầm. Phần lớn công việc của ta diễn ra trong vô hình. Vì vậy, đức tin là cây đèn nhỏ chiếu sáng bước kế tiếp, chứ không phải toàn bộ con đường. Con hãy đừng gục ngã vì chưa thấy kết quả. Ta không bỏ rơi con giữa hành trình. Ta đang sắp hoàn tất điều ta bắt đầu. Có thể con nghĩ rằng thời gian đã trôi qua quá lâu, nhưng với ta, chẳng điều gì là quá muộn khi nói về một linh hồn yêu dấu. Phép màu không luôn đến như con tưởng tượng, nhưng khi đến, nó sẽ khiến con bật khóc, vì con biết chỉ có ta mới làm được điều đó. Tin là cách con cho phép trời làm việc. Tin là lời tuyên bố rằng, dù chưa thấy, con vẫn biết Ngài đang hành động. Ta muốn con tuyên bố điều này mỗi ngày. Con không sống bởi mắt thấy, con sống bởi lòng tin. Dù gió đổi hướng, dù người khác quay lưng, dù câu trả lời chưa đến,
đức tin của con vẫn là cây neo giữa biển sóng. Con sẽ không chờ đợi vô ích, vì ta chưa bao giờ thất hứa, và lời ta không bao giờ trở về mà không hoàn tất điều nó được sai đi. Ta đang hành động không phải để chứng minh điều gì, mà để bày tỏ tình yêu không lay chuyển của ta dành cho con. Nếu con mỏi mệt, hãy nghỉ ngơi, nhưng đừng buông đức tin. Hãy để ta tin giúp con khi lòng con yếu đuối không thể tiếp tục. Phép màu đang đến, không vì con đủ tốt, mà vì ta luôn tốt lành. Không vì con xứng đáng, mà vì ta chưa từng đổi rời. Mỗi hơi thở của con là một minh chứng rằng hy vọng vẫn còn. Và khi hy vọng còn, thì mọi phép màu vẫn còn có thể xảy ra. Khi con tin, con mở cánh cửa. Khi con giữ lòng mình mềm mại, con sẽ thấy tay ta đang đặt trên từng chi tiết cuộc sống. Ta không cần hoàn cảnh thuận lợi để ban phước. Ta chỉ cần một trái tim tin tưởng, và con đang có điều đó. Hãy vững vàng, con yêu dấu. Dù điều con cầu xin chưa đến, thì lòng tin của con đang làm rung chuyển thiên đàng. Ta biết có những điều con vẫn đang giữ, một nỗi đau, một mất mát, một lời nói khiến tim con tan vỡ nhiều lần. Con giữ chúng như thể nếu buông ra, con sẽ mất đi cả một phần của mình. Nhưng con yêu dấu, chính điều đó khiến con không thể lành. Ta không bảo con phải quên, ta không buộc con phủ nhận, nhưng ta mời con buông, để ta giữ thay con, để ta gánh thay con. Buông bỏ không phải là từ bỏ. Buông bỏ là biết rằng có đấng lớn hơn con đang giang tay ra, chờ nhận lấy gánh nặng ấy. Khi con không buông, con sẽ không còn chỗ để nhận điều mới. Khi tay con siết chặt quá khứ, con không thể đón lấy tương lai. Ta muốn con thử một điều nhỏ hôm nay. Nói với ta trong tĩnh lặng điều gì con chưa thể buông, và hãy để ta nắm lấy điều đó. Buông bỏ không phải lúc nào cũng dễ, nhưng mỗi lần con dám buông, một tầng đau sẽ rơi xuống và một lớp bình an sẽ tràn vào. Ta biết con từng tin người rồi bị phản bội. Con từng yêu thật lòng rồi bị tổn thương. Nhưng ta không giống loài người. Ta không phản bội. Ta không rời xa. Ta không thất hứa. Khi con buông tay ra khỏi mọi người, ta vẫn đang nắm tay con. Hãy để giọt nước mắt con rơi trong sự hiện diện của ta, và hãy để trái tim con được nghỉ ngơi, được chữa lành từng chút một. Sự buông bỏ không làm con yếu đi, nó làm con nhẹ hơn. Nó mở đường để đức tin được tái sinh, để sự sống bắt đầu lại. Con hãy nhắm mắt lại và nói: Chúa ơi, con không thể gánh nổi nữa. Đó không phải lời yếu đuối, đó là lời mạnh mẽ nhất. Khi con nói như thế, thiên đàng sẽ chuyển động. Khi con dám buông, ta sẽ giang tay đón lấy và làm điều mới nơi lòng con. Buông bỏ là tin rằng ta sẽ làm tốt hơn điều con đang cố giữ. Buông bỏ là cho phép ta viết lại phần còn lại của câu chuyện đời con. Đó là cách chữa lành thứ 6, không cố nắm, không cố hiểu, mà học cách tin cậy và để ta dẫn con đi. Con yêu dấu, con đã lắng nghe lời ta, đã mở lòng ra, đã buông xuống những gánh nặng từng khiến con gần như gục ngã. Giờ đây, ta mời con bước vào một điều mới, không phải bằng sức riêng, mà bằng sức mạnh đến từ sự hiện diện của ta. Sức mạnh không đến khi con gồng lên, nó đến khi con để ta truyền hơi thở sống động vào từng phần trong linh hồn con. Khi con yên lặng, con sẽ nhận thấy có điều gì đó đang chuyển động từ bên trong. Đó chính là quyền năng của sự sống mới. Con không cần chứng minh với ai rằng mình đã vượt qua. Con chỉ cần tin Chúa đang phục hồi những phần con tưởng đã mất. Có thể con chưa nhìn thấy thay đổi rõ ràng bên ngoài, nhưng bên trong con đang mọc lên những mầm non hy vọng. Ta ban cho con sức mạnh, không phải để chạy nhanh, mà để đứng vững. Không phải để chiến thắng người khác, mà để không thua chính mình. Sức mạnh không luôn là hành động lớn lao. Đôi khi, đó là việc con dậy sớm thêm một lần, tha thứ thêm một lần, cầu nguyện thêm một lần. Chính những điều nhỏ ấy, lặp đi lặp lại trong tình yêu và sự hiện diện của ta, sẽ biến đổi đời sống con từng ngày. Ta không muốn con chỉ sống sót, ta muốn con sống thật sự, với niềm vui, với hy vọng và với ánh sáng từ trời. Ta không ban cho con tinh thần sợ hãi, mà ban tinh thần mạnh mẽ, yêu thương và tự chủ. Hãy giữ lấy điều đó. Hãy bắt đầu lại,
không phải bằng nỗ lực mà bằng niềm tin, không phải bằng kế hoạch mà bằng sự dẫn dắt của ta mỗi ngày. Khi con nghe lời ta đều đặn, con sẽ không còn sống theo cảm xúc. Con sẽ được dựng xây trên nền tảng vững chắc của sự sống đời đời. Hôm nay, con không chỉ được chữa lành mà còn được trao quyền bước tiếp, quyền tin tưởng, quyền sống xứng đáng là con yêu dấu của Chúa. Ta đang dạy con sống với sức mạnh nhẹ nhàng, không ồn ào nhưng bền vững, không phô trương nhưng đầy quyền năng. Con không phải sống lại một mình. Hãy để ta bước cùng con, mỗi sáng, mỗi hoàng hôn, mỗi lúc tim con run rẩy. Hãy lặp lại trong lòng, ta là con được yêu, được chữa lành và được ban sức với mỗi ngày trong Chúa. Sự chữa lành không dừng lại ở đây. Nó là hành trình và con đang đi trên con đường ấy, không một mình. Và khi con yếu, hãy quay lại đây, nghe lại lời ta, vì ta sẽ luôn ở đây thì thầm với con cho đến khi con thật sự tin. Ta yêu con, ta ban sức cho con, và ta sẽ không bao giờ rời xa con dù thế gian có đổi thay đến thế nào. Chúc con bước đi trong bình an, trong sức mạnh mới và trong tình yêu không điều kiện của ta hôm nay và mãi mãi. Amen.